Sao ông vẫn còn đứng ngoài này đợi thế à? Cũng chẳng có việc gì mà. Tiểu Linh tự mình có thể nấu cơm xong rồi. Cháu lại mang một đống thứ gì qua đây thế này? Cẩn thận kẻo lại đè đổ cả xe đạp đấy. Không đâu à, toàn là mấy bộ quần áo bông với chăn bông thôi. Không có trọng lượng mấy đâu. Mấy thứ này ông cứ tự sắp xếp là được. Xem xung quanh có ai cần không. Đợi đến mùa đông thì mang tặng họ. Lúc này từ trong bếp có một thiếu niên 17 tuổi bước ra. Thấy Bạch Nặc thì mỉm cười gật đầu. Đây là tiểu biểu cứu của Bạch Nặc, Du Húc Linh. Cậu ấy là do Du Quốc Thị nhặt về. Lúc được phát hiện, cậu ấy đang bị sốt cao. Theo lời bác sĩ nói, đứa trẻ này vì sốt quá nặng lại không được chữa trị kịp thời, nên đã bị hỏng dây thanh quản. Mặc dù sau đó Du Quốc Thịnh và Bình Nam Hệ có thời gian rảnh là lại đưa cậu ấy đi khắp nơi tìm thấy thuốc, đã chữa khỏi thính lực bị tổn thương do sốt, nhưng dây thanh quản vì bị hỏng quá nặng nên không thể hồi phục. Ông ngoại, giờ ông không tiện đi nơi khác. Hay là ngày mai, cháu đưa tiểu biểu cưu đến bệnh viện trên thành phố khám lại xem sao. Du Húc Linh nghe thấy lời Bạch Nặc nói, liền khua tay múa chân ra hiệu với Bạch Nặc một hồi. Cậu đừng có ra hiệu với cháu. Cháu không hiểu đâu. Rõ ràng là cháu hiểu mà, lúc cháu còn nhỏ cậu đã dạy cháu rồi. Cháu nhớ lúc nhỏ cháu bị ngốc mà. Cậu dạy thủ ngữ cho một đứa ngốc, lại còn muốn đứa ngốc đó học được. Cậu không thấy thật vô lý sao? Nhưng mà rõ ràng là cháu vẫn nhớ chuyện này. Cháu bảo không nhớ là không nhớ. Nhà mình cũng đâu phải không có tiền. Ông ngoại cháu có cả một cơ ngơi làm ăn lớn cơ mà. Chữa bệnh cho cậu thì sợ gì chứ. Hơn nữa cháu cũng có tiền mà. Lần trước cậu đi giao dịch với bạn cháu, không phải là đã biết rồi sao? Cháu được chia không ít tiền đâu. Cứ quyết định vậy đi. Lát nữa cháu sẽ nghĩ cách tìm bác sĩ giỏi. Chúng ta lén lút chữa trị. Thiếu thuốc men gì thì để cháu đi lo. Bạch Nặc định bụng lát nữa sẽ bảo hệ thống đi tra, xem thử xem đại đội nào gần đây có lã đông y thuật cao cường. Bị điều xuống dưới này rồi, bất kể có hiệu quả hay không cũng phải thử một lần xem sao. Nữa à, bây giờ không thích hợp đâu. Con chỉ thử thôi mà. Ông vẫn còn chưa biết. Con sao? Lúc có nguy hiểm con chạy còn nhanh hơn bất cứ ai. Quý mạng mình lắm. Chuyện chịu thiệt thòi lại càng không có khả năng xảy ra. Yên tâm đi, được chứ? Vậy cháu cứ cố hết sức là được rồi. Phải lấy bản thân làm trọng. Dù sao cháu cũng là phận con cháu. Bất kể là Húc Linh hay Bình Nam, họ đều là trưởng bối, là người phải chăm sóc cháu. Cần tiền hay đồ đạc gì thì cứ bảo Bình Nam, cứ bảo chú ấy mang đến cho cháu. Ông cứ yên tâm ạ. Dư Húc Linh cạn lời nhìn hai ông cháu trước mặt. Có thể để ý đến tôi một chút không? Hai ông cháu nhà các người đúng là ý thế bắt nạt kẻ không biết nói chuyện như tôi mà. Tức chót đi được, đi nấu cơm đây. Dư Húc Linh bên này vừa mới nấu xong bữa tối, thì Bình Nam cũng vừa chân trước chân sau trở về. Bình Nam đã điều tra ra danh tính của người phụ nữ đó chưa? Ngoại trừ người có vết chai do cầm súng trên tay ra, thì danh tính của những người khác không có gì đặc biệt. Họ đều sống ở công xã Nguyên Sơn, là dân làng bình thường ở đại đội Khiên Ngưu. Trong đó, con trai thứ hai của người phụ nữ họ Mai, mấy năm trước đã cưới con gái tài giá của phó trưởng khoa bảo vệ huyện. Sau đó, người phụ nữ họ Mai đó lợi dụng nhà vợ của con trai thứ hai và mối quan hệ với ủy ban khu phố, chiếm đoạt căn phòng trống tại số 8 phố Tam Đạo, trong một khu nhà tập thể. Bà ta thường xuyên dẫn theo con trai út đến ở nhà con trai thứ hai. Lần này là do con trai út đã đến tuổi lấy vợ. Bà ta cũng muốn tìm cho con trai út một cô vợ thành phố. Thế nhưng căn phòng đó không chứa nổi bằng đấy người. Con dâu thứ hai cũng không đồng ý, cho nên bà ta mới định dùng lại chiều cũ, tìm thêm một căn phòng trống khác để chiếm lấy. Như vậy thì, việc tìm vợ thành phố cho con trai út cũng sẽ thuận lợi hơn một chút. Còn về những người khác, đều là những người trợ giúp mà hắn về đại đội Khiên Ngưu tìm đến. Còn về kẻ có vết chai súng trên tay đó, ta đã sai người đi đại đội Khiên Ngưu điều tra một chút. Cô ta từ thành phố bên cạnh gả đến đại đội Khiên Ngưu 17 năm trước. Người góa phụ đó và người đàn ông hiện tại đã sinh được một trai một gái, đều đang sinh sống ở đại đội Khiên Ngưu, sống ngay sát vách nhà họ Mã. Lần này cũng là bị người đàn bà họ Mã kia kéo đến để giúp sức. Một người từ nơi khác cả đến như góa phụ đó, nhìn thế nào cũng không nên có vết chai súng dày như vậy. Hơn nữa vết chai súng vẫn chưa biến mất, chứng tỏ những năm sau khi gả đến đây, cô ta cũng thường xuyên luyện súng, hoặc là sử dụng súng. Đại đội Khiên Ngưu có gì sao? Có một vị thái đấu trong ngành hóa, học từ phương Nam tới, hình như bị điều xuống đại đội Khiên Ngưu thì phải. Ông già, quả nhiên ông vì người khác mà chạy đến đây. Chẳng lẽ là bà lão xinh đẹp nào? Bà lão cái gì mà bà lão? Không có bà lão xinh đẹp nào hết. Cả đời này ta chỉ có mỗi bà dì nhỏ của cháu thôi. Đừng có giống như bà ngoại cháu, lúc nào cũng muốn đuổi ta đi. Ta nói cho cháu biết, không đời nào, tuyệt đối không đời nào. Ta sống hay chết cũng đều là con rể của Ngụy gia. Thôi được rồi, bàn chuyện chính sự đi. Còn chuyện chính sự gì nữa chứ? Bạn của ông chắc là đang ở đại đội Thất Thủy nhỉ? Nếu không thì người của Ngụy gia đã chẳng sắp xếp cho cháu đến đó. Đương nhiên, nguyên nhân lớn nhất là vì đại đội trưởng của đại đội Thất Thủy là người mà Ngụy gia tin tưởng được, sắp xếp cho cháu ở đây, an toàn hơn ở lại thành phố hộ rất nhiều. Nhưng trong đó cũng có nguyên nhân là vì ông đang ở đây, đã có thể sắp xếp cho cháu ở đại đội Thất Thủy. Vậy thì kết hợp thêm vài người bạn của ông nữa, cùng cố gắng một chút để đưa người bạn cũ của ông cũng được chuyển đến đại đội Thất Thủy.
Chắc cũng không khó đâu. Hơn nữa, cách quản lý và tình người ở đại đội Thất Thủy là phù hợp nhất và cũng an toàn nhất. Nếu những người bạn mà ông coi trọng đều ở Thất Thủy, thì chuyện của đại đội Khiên Ngưu bên kia có liên quan gì đến chúng ta đâu. Thân phận của người đó cứ để cho phía công an đi điều tra là được. Người chuyên môn cứ để họ làm việc chuyên môn. Cả cái gia đình này của chúng ta bây giờ chẳng còn ai là dân chuyên nghiệp nữa rồi. Sao tự nhiên cháu lại biết được nhiều chuyện như thế? Ta nhớ hình như mình chưa từng nói với con bé về những chuyện này mà nhỉ? Người nhà họ Ngụy trước khi nó xuống nông thôn cũng chưa từng tiếp xúc với nó. Không thể nào có cơ hội nói với nó mấy chuyện này được. Chẳng lẽ là cái tên Phương mồm loa mép dài kia? Đừng có mắng anh hai cháu ở trong lòng. Ta không có, si. Đúng là bảo vệ từ nhỏ có khác. Hồi trước chưa biết nói, mà cũng có thể lao lên bảo vệ như một con bê con vậy. Bây giờ thì hay rồi. Nói cũng không cho nói nữa. Nữ nói cũng không sai. Hiện tại chúng ta thật sự không nên quản nhiều như vậy. Cháu đưa người đến cục công an huyện, giao trực tiếp cho cục trưởng Lưu của họ. Người đó năng lực khá, phẩm chất chính trực. Cháu chỉ điểm một chút, chắc là ông ấy sẽ hiểu thôi. Đúng rồi tiểu biểu cữu, ngày mai lại có một lô hàng mới về. Chỗ cũ, giờ cũ, vẫn là người lần trước giao dịch với chú. Nữ, cháu chắc chắn vị đại ca đó tuyệt đối đáng tin chứ. Nhà mình không thiếu tiền, cháu có tham gia hay không cũng không quan trọng đâu. Yên tâm đi, tuyệt đối đáng tin. Là một người mình hoàn toàn có thể tin tưởng. Có gì súng vào đầu, anh ta cũng sẽ không phản bội cháu. Anh ta chỉ sẽ tự phân rã mình ngay tại chỗ, làm đối phương sợ chết khiếp. Vậy thì tốt, anh ta tên là gì? Chú thấy hình như anh ta cũng không biết nói chuyện, mê mơ. Anh ta là bẩm sinh, không chữa được. Cứ gọi anh ta là anh Lệ là được. Bạch Nặc đưa trực tiếp tờ đơn đã chuẩn bị cho Dư. Húc Linh, bảo chú ấy ngày mai đi đến chân núi bên ngoài huyện, nhận hàng là được. Buổi sáng cũng không có việc gì, Bạch Nặc định đạp xe đi dạo một vòng, dùng nốt mấy phiếu điểm danh cần dùng. Tổng cộng 18 tờ. Ký chủ, chúng ta đi đâu trước đây? Theo lệ thường, đi dạo quanh cung Tiêu xã một vòng trước đã, xem có điểm danh di động nào không. Đã ra ngoài một chuyến thì luôn phải mang thứ gì đó về. Nếu không thì vật tư của người khác cũng đã dùng không ít rồi, mà tôi thì chẳng mua cái gì cả. Để người khác nhìn ra vấn đề thì rắc rối lắm. Ngươi nói tối qua, phía công an đã khống chế hết mấy gia đình đó rồi. Đúng vậy, là những người có tiếp xúc với người phụ nữ mang theo súng đều bị khống chế cả rồi. Bạch Nặc gật đầu, đạp xe đi đến nhà xe gần cung Tiêu xã trước. Vừa mới khóa xong xe đạp, liền thấy trước cửa cung Tiêu xã vây kín một đống người. Bạch Nặc ngẩn cả người ra. Nặc, các cậu cũng tới đây à? Nhưng mà cung Tiêu xã hình như không chen vào nổi. Hay là tớ đi ra ngoài vậy? Hôm nay cậu muốn mua đồ gì không? Không mua nữa. Chiều nay tớ để biểu cứu qua giúp tớ mua vậy. Tớ đi cửa hàng thực phẩm phụ mua ít thịt đây. Vậy cũng được, cậu tự chú ý an toàn nhé. Được, các cậu cũng vậy. Bạch Nặc gật đầu, vội vàng đi về phía nhà để xe đạp. Thanh niên trí thức Bạch, thật khéo quá. Cô cũng ở đây à? Đến để mua đồ sao? Hai chúng ta thật là có duyên mà. Anh đang nói cái quái gì vậy? Đi cung Tiêu xã không phải mua đồ, chẳng lẽ là vào đó đi vệ sinh chắc? Còn có duyên nữa chứ, lúc anh sinh ra là vừa cười vừa ra ngoài à? Nên mới khiến anh sống buồn cười như thế này. Hôm nay là ngày nghỉ, làm ơn dùng 2 cái lỗ trên mũi anh đó, nhìn cho kỹ xem trong cung Tiêu xã rốt cuộc có bao nhiêu người, thì sẽ biết hôm nay có bao nhiêu người có duyên với anh thôi. Tránh ra đi, mình không tin là không tán đổ được cô nàng trí thức trẻ này. Khó khăn lắm mới hạ bệ được gã họ Chu kia. Thanh niên trí thức Bạch, tôi chỉ là thấy cô ở đây nên vui quá thôi. Đừng giận mà, được không? Ái chà cái đậu xanh, anh dám dùng cái bàn tay bẩn thỉu đó chạm vào đồ của tôi xem, tôi sẽ bẻ gãy tay anh ngay lập tức. Anh rốt cuộc có tránh ra không? Còn không tránh ra là tôi ra tay đấy. Tôi biết cô không cố ý mà. Cô yên tâm, tôi sao nỡ lòng nào trách cô chứ. Nhưng mà, cô có thể đỡ tôi một chút không? Đầu óc có bệnh thì đi bệnh viện tìm bác sĩ đi. Bớt thể hiện trước mặt bà cô đây thôi. Còn dám đến trêu ghẹo lần nữa, bà cô đây thấy lần nào đánh lần đó. Bạch Nặc để lại một câu rồi đạp xe đi thẳng. Cứ đợi đấy, đợi sau khi kế hoạch của ta thành công, xem ta thu xếp con nhỏ đê tiện đó thế nào. Ký chủ, hay là tối nay chúng ta đi trùng bao tải tên tự luyện nó đi. Bất khí chẳng qua chỉ là một kẻ yếu đuối muốn ăn bám thôi. Thu xếp hắn ta chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Chúng ta đi điểm danh trước đã. Tuân lệnh ký chủ. Phía trước 10 mét rẽ trái, xuất phát hướng về phía trạm thu mua phế liệu. Bên này, cô cứ ngồi cho vững nhé. Bạch Nặc đạp chiếc xe đạp nhỏ của mình, 2 chân đạp nhanh thoăn thoắt, ha ha. Chỉ trong vài nhịp thở, đã vòng qua phía bên trạm thu mua phế liệu rồi. Đúng rồi, trước tiên mở điểm danh ở cổng trạm xe buýt vừa nãy. Mở vòng quay may mắn đi. Vâng thưa ký chủ.
Chúc mừng ký chủ nhận được 2 chai rượu trắng linh tháp, 2 chai rượu lâu năm Phượng Thành, 2 chai rượu trắng Đao Sơn. Hi hi, anh Thống, phần thưởng này ta thích lắm. Có quà mang cho chú đội trưởng rồi. Lại hời rồi. Ký chủ, hôm nay chúng ta khởi đầu thuận lợi quá. Ở trận thu mua phế liệu chắc chắn sẽ tìm được bảo bối tốt hơn. Đúng thế, ha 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 ha. Cái con bé này, ta đã nói với cháu 800 lần rồi. Đạp xe chậm thôi, sao cứ không chịu nghe thế hả? Hi hi, sao ông lại trông cổng sớm thế à? Bây giờ mới có hơn 7 giờ thôi mà. Ông cụ này đúng là tận tâm quá đi. Ôi, ra rồi nên ít ngủ, sao cháu không ngủ thêm chút nữa? Đã ăn sáng chưa? Ăn rồi ạ, ông yên tâm. Ông ngoại ngư, ông có thể gửi đồ cho ông bà ngoại của cháu không? Hai vợ chồng họ không cần cháu phải lo đâu. Về mặt tinh thần thì bên đó có người chăm sóc rồi. Nhà họ Ngư chúng ta vẫn chưa sụp đổ đâu. Ông ngoại ngư của cháu sẽ không để người ta hành hạ họ đâu. Nữ nữ đừng có vội. Nữ nữ, hãy nhớ lời ông ngoại ngư, có những lúc nhìn như là tuyệt cảnh, nhưng cũng có thể là một hy vọng mới. Trông có vẻ là bị giam cầm, nhưng cũng có thể là một kiểu bảo vệ biến tướng khác. Thế nên không cần phải lo lắng. Cháu chỉ cần chăm sóc tốt cho bản thân, để mình sống thật vui vẻ. Đó chính là sự an ủi lớn nhất đối với mấy lão già này rồi. Ông ngoại đây chỉ là muốn gửi cho ông ngoại và bà ngoại một ít đồ ăn và trà thôi. Ông ngoại cũng thích thưởng trà giống như ông vậy. Nhân lúc mấy năm nay không cần phải bận rộn ở viện nghiên cứu, sống chậm lại một chút, chẳng thà cứ tận hưởng cho tốt. Được, cháu cứ chuẩn bị đồ đi. Ông ngoại sẽ sai người gửi qua cho. Cháu sẽ chuẩn bị thêm nhiều đồ cho ông ngoại và bà ngoại. Lát nữa cháu sẽ đi chụp một tấm ảnh rồi gửi đi cùng luôn. Cháu đã xa nhà 2 năm rồi, bà ngoại vẫn chưa thấy dáng vẻ hiện tại của cháu nữa. Bà ấy chắc chắn là nhớ cháu lắm. Được, muốn làm gì cũng được hết. Mọi việc đều có ông ngoại đây rồi. Trà này của cháu ngon đấy. Trước đây mỗi sáng thức dậy đều cảm thấy đầu óc choáng váng. Những lúc trời âm u hay mưa gió thì tay chân cũng đau nhức tê dại. Nhưng sau khi uống trà của con nhóc cháu gửi đến, cũng chỉ mới 10 mấy ngày thôi, mà cảm thấy mấy bệnh cũ này đã đỡ hơn nhiều rồi. Đó là lẽ đương nhiên thôi. Lúc nhỏ thư phòng của ông ngoại có rất nhiều sách. Cháu đã đọc không ít, trong đó có mấy quyển sách về thảo dược. Lúc đó đầu óc lờ mờ, không ngờ sau này lại nhớ kỹ hết. Ông cũng biết rồi đấy, hiện giờ cháu ở Thất Thủy đại đội không có việc gì làm. Bạn bè có tặng cho mấy túi trà lớn, cháu liền dùng nước thuốc đông y đã pha chế phun lên lá trà, gia công lại lần nữa, thế mà lại thành công thật. Ha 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 ha, khá lắm. Niêu Niêu của nhiên là người thông minh xuất chúng nhất nhà ta. Trước đây chỉ là giả khờ để giấu tài thôi, xem sau này còn ai dám cười nhạo nhà ta nữa không. Mấy cái thứ đồ bỏ đi của mấy nhà kia, không một đứa nào sánh được với Niêu Niêu nhà ta. Chứ còn gì nữa, cũng phải xem cháu là con nhà ai chứ. Phải biết rằng nhà mình tùy tiện lôi đại một người ra thì cũng đều là quỷ tài trong số các thiên tài cả. Đúng vậy. Khi Bình Nam đi tới, liền nhìn thấy cảnh hai ông cháu đang tâng bốc lẫn nhau. Những lời đó khiến anh ta cũng cảm thấy đỏ cả mặt, có chút không muốn bước tới nữa. Quả nhiên là, ta đã bảo rồi mà, ta chỉ là một người bình thường thôi. Nếu không thì sao lúc nào cũng thấy lạc lõng với cái nhà này chứ. Ông cụ à, ông cười khẽ thôi, bộ ông muốn cười đến sặc luôn hả? Không phải Tiểu Lưu nhờ ông giúp sao? Sao lại qua đây rồi? Nhưng thân phận của người đó của thực có ích. Cục công an huyện hiện giờ không đủ nhân lực, hình như đều đã lên thành phố để hội quân với đại đội trưởng đại đội hình sự mới nhậm chức của họ rồi. Cho nên, cục trưởng Lưu muốn nhờ tôi giúp dẫn người đi một chuyến đến đại đội Khiên Ngưu, nhưng thân phận hiện tại của tôi không thích hợp lắm. Lát nữa cứ lặng lẽ đi theo là được. Dư Quốc Thịnh gật đầu, được. Vậy tôi đi đây. Buổi trưa tôi bảo Tiểu Lục Tử mang cơm qua cho ông. Chiều lúc về đại đội nhớ chú ý an toàn. Cũng không biết chuyện này liệu có ảnh hưởng đến các đại đội khác không. Bình thường không có việc gì thì đừng chạy lung tung một mình. Có chuyện gì thì gọi vào số điện thoại mà chú đã đưa cho cháu ấy. Biết chưa? Đến chú cứ yên tâm đi. Chú cũng chú ý an toàn nhé. Được rồi, đến ông ngoại. Con vào trong dạo một vòng nhé. Con vẫn chưa vào đó bao giờ. Đi, bên trong hơi bừa bộn đấy. Chú ý an toàn nha. Ký chụp đồ tốt trong này cũng không ít đâu nhỉ. Tiếc là đều hỏng hết rồi. Chắc là đồ của những gia đình giàu có bị đập phá trước đây, rồi quẳng vào đây thôi. Mỗi người một thùng, tìm được mấy cái hũ gốm lớn nhỏ khác nhau, mang về để muối dưa hay trồng cái gì đó cũng tốt. Không chỉ vậy, Bách Nặc còn tìm thấy ở trong góc một cái khung cũ nát của thùng xe ba gác. Anh Thống, ngươi xem thử có lốp xe không? Loại to bằng lốp xe đạp ấy. Vâng, thưa ký chủ. Nhất ngoại công, ở chỗ ông có công cụ nào dùng được không ạ?
Có, ở trong căn phòng bên tay trái ngay khi bước vào đấy. Bên trong có một phòng nghỉ. Phòng trong của phòng nghỉ chính là phòng dụng cụ. Trong đó cái gì cũng có. Cháu cứ tự xem mà làm. Đừng để bị thương đấy nhé. Đã rõ, thưa ký chủ. Ký chủ xem mấy cái lốp xe này có được không? Bạch Nặc đứng dậy kiểm tra một chút. Chọn ra 3 cái có cùng kích cỡ và chủng loại. Anh Thống, đi canh cửa đi. Vâng, thưa ký chủ. Bạch Nặc bắt đầu bắt tay vào sửa xe 3 bánh. 2 tiếng sau, một chiếc xe đạp 3 bánh mới toanh đã ra lò. Đây chính là thứ được tạo ra từ đống đồng nát dưới chân tường đó sao? Nhất ngoại công, cháu giỏi không? Cái này gọi là biến rác thành bảo vật. Tốt lắm, tốt lắm. Nữ nhà ta đúng là đứa trẻ giỏi nhất. Chiếc xe này là do bên nhà máy cơ khí vứt sang đây từ trước. Vốn dĩ họ chê nó nhỏ. Bình thường chỉ dùng để chở ít phế liệu trong xưởng thôi. Sau khi hỏng thì họ cũng lười sửa luôn. Cháu dùng cái máy hàn điện trong phòng dụng cụ. Để hàn đúng không? Mê mơ. Trước đây cháu từng đến viện nghiên cứu của ông ngoại. Thấy có mấy chú dùng máy hàn điện, nên đã ghi nhớ lại. Giỏi thật, giỏi thật. Không hổ là dòng giống nhà họ Ngụy chúng ta. Cái gì cũng chỉ nhìn qua là biết làm. Bạch Nặc nghe thấy vậy thì khóe miệng giật giật đầy cạn lời. Đối với việc tấm bốc mù quáng của nhất ngoại công nhà mình, cô đã quen rồi. Bạch Nặc đẩy chiếc xe 3 bánh, tạm thời ở trạm thu mua phế liệu. Sau khi cùng ông lão ăn xong bữa trưa, cô liền đạp chiếc xe đạp nhỏ của mình đi điểm danh. Phúc Tinh, điểm danh tại nhà máy thi huyện thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được 20 cân thịt 3 chỉ. Điểm danh tại phòng tiết kiệm bưu điện huyện Phúc Tinh thành công. Chúc mừng. Ký chủ nhận được 20 tờ đại đoàn kết. Bơ la, đi thôi. Còn thừa 2 thẻ điểm danh nữa. Chúng ta đi tìm chỗ thôi. Điểm danh thành công tại số 23 phố Cao Nam, huyện Phúc Tinh. Chúc mừng ký chủ nhận được một chiếc xương sọ. Một đoạn xương cánh tay hoàn chỉnh. Ký chủ có muốn báo công an không? Ngươi kiểm tra xem cái xương sọ này là từ năm nào đi. Nếu đây là từ trước khi lập quốc, thì báo công an cái nỗi gì? Thà mang đi trồng hoa còn hơn. Ký chủ nhân của chiếc xương sọ này là nữ, 18 tuổi. Thời gian mất là 1 năm trước. Nguyên nhân mất là do ngạt thở mà chết. Vì khoa học kỹ thuật ở thời đại này còn hạn chế, rất nhiều thông tin đều được ghi chép trong sổ sách. Vì không có mạng Internet, nên không thể xâm nhập vào để tìm kiếm thông tin danh tính của người này. Ký chủ, chúng ta phải làm sao đây? Vứt đi sao? Thôi kệ, gặp nhau là có duyên. Giúp cô báo công an vậy. Còn những chuyện khác thì lực bất tòng tâm rồi. Anh, Thống, kiểm tra xem cái xương sọ này được lấy ra từ đâu. Vâng thưa ký chủ. Ký chủ, chính là chỗ này. Cái cánh tay đó cũng ở đây à? Đúng vậy ký chủ. Anh Thống, có thể bỏ cái xương sọ và cánh tay này vào lại không? Để một mẩu xương ngón tay lộ ra khỏi tường ngoài một chút, rồi tạo thêm vết cào của động vật trên tường được không? Không thành vấn đề, ký chủ. Chương trình thu thập của Thương Thành Không Gian cả trăm năm chưa chắc đã lấy ra được thức ăn. Chẳng hạn như con gà quay đó, đều là do chương trình thu thập sao chép nguyên mẫu một ra đấy. Không ngờ lại bị hai ta đụng phải cái này. Ký chủ, như vậy được chưa? Tốt quá rồi, bảo bối hệ thống nhà ta sao mà giỏi thế nhỉ? Đi thôi. Cô nói cái gì? Ngón tay người sao? Đồng chí Vương Thủ Giang, chuyện này tôi không dám lừa người đâu. Tôi đi ngang qua con phố đó, thì thấy một con chó nhỏ đang cào tường trong một con hẻm rất hẹp. Tôi cũng đang rảnh nên tò mò xem nó đang cào cái gì. Thế là ngồi xổm xuống xe một lúc, kết quả càng nhìn càng thấy lạ, nên cũng chen vào theo. Sau đó thấy chỗ con chó nhỏ đang cào, lộ ra một đốt xương trông rất giống ngón tay người. Xem tuổi cô cũng không lớn lắm, sao cô biết đó là xương ngón tay người? Không phải là đang lừa gạt mọi người ở đây đấy chứ? Anh chưa từng thấy hoặc không nhận ra, cũng không có nghĩa là người khác cũng không biết. Thời buổi này nhìn thấy vết thương sâu đến xương khó lắm sao? Ồ, quên mất, với một kẻ ít trải đời như anh, có lẽ là rất khó với anh đấy.